Ok, mình là con mèo biết hát. Hôm nay trở lại tới cái channel của con mèo mình nha các bạn. Thì mình sẽ hát một bài này, là nói chung mình nhớ là cái kỷ niệm mà ký ức ngày xưa với đóng luôn nha các bạn ơi. Mà có thời còn cái thời tắm mưa luôn. Thế cái bài Con Đường Mưa.